Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Năm 2022 có lẽ chính là một năm bùng nổ của hoạt hình 3D khi rất nhiều bộ phim được đầu tư với chất lượng hình ảnh cùng đồ họa vô cùng bắt mắt được công chiếu. Và ngày hôm nay, mình xin phép được giới thiệu với các bạn siêu phẩm hoạt hình 3D mang tên Xà Thiên. Đầu tiên, một thông tin khá hay mà mình mới biết được đó chính là bộ phim này được chuyển thể từ bộ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Thần Đông. Nói thêm một chút, Thần Đông cũng chính là tác giả của Thế giới hoàn mỹ và Thần Mộ, hiện đang được công chiếu và trở thành bộ phim vô cùng ăn khách trên toàn thế giới. Bởi vậy, theo mình, với cốt truyện cuốn hút cùng cách hành văn vô cùng mạch lạc, sau khi Xà Thiên được công chiếu, đây dự kiến sẽ là bộ phim vô cùng hấp dẫn và ăn khách, giống như Thế giới hoàn mỹ đã xuất hiện và công phá màn ảnh nhỏ. Càng đặc biệt hơn, nếu các bạn đã và đang theo dõi bộ phim Thế giới hoàn mỹ thì chắc chắn không thể bỏ qua Xà Thiên, bởi vì hai tác phẩm này có một mối liên hệ khá mật thiết với nhau đấy. Không chỉ vậy, Xà Thiên còn có chất lượng đồ họa vô cùng bắt mắt cùng những mỹ nhân tuyệt sắc, đây có thể coi là một điểm cộng trong bộ phim này. Tiếp theo, nói sơ qua một chút, nội dung trong Xà Thiên được mở đầu với hình tượng 9 con rồng kéo quan tài xuất hiện ở núi Thái Sơn. Sau đó, khi nó bay vào không gian vũ trụ, đã mang theo những người bạn học cùng lớp, chính vào thời điểm bọn họ tụ hội ôn lại chuyện xưa. Điểm đến đầu tiên của nó chính là huỳnh hoặc cổ tinh. Cũng từ đây, cuộc phiêu lưu đầy nguy hiểm chính thức bắt đầu. Những người trần mắt thì đấy, cùng với những cổ vật nhặt được ở một nơi có dấu vết là Thiên Âm Điện, trong truyền thuyết là nơi Thích Ca Mâu Ni tu thành chính quả, đã cùng nhau chống lại bọn quái vật cổ xưa. Tiếp theo, nội dung chính là hành trình của các nhân vật với nam chính Diệp Phàm. Hắn bắt đầu bước lên con đường tu hành không thể quay đầu, chỉ có cách duy nhất là trở nên cường đại hơn, hắn mới không để cho bất kỳ một ai làm chủ vận mệnh của mình. Tác phẩm này không có phi thăng khi mở đầu, không có tử vong để trọng sinh, nhân vật chính cứ bình thường trải qua những tao ngộ để hấp dẫn. Theo như những gì mình tìm hiểu được, đây là một bộ truyện rất đáng để đọc, nhưng cần phải có một đạo tâm kiên định vì hành trình của Diệp Phàm không đơn thuần chỉ là một câu chuyện. Nó là quá trình của một đời người từ lúc tuổi trẻ bồng bột, từng bước rút kinh nghiệm, từng vì đánh mất người bình thường mà biết trân trọng hơn những người hiện tại. Có thể nói, nam chính Diệp Phàm là nhân vật điển hình thuộc thể loại tiên hiệp đời đầu, tính cách hào sảng, mưu trí thông minh nhưng không đặt nặng tính toán quá nhiều về mặt lợi ích bản thân, phù hợp với những đạo hữu có tính cách sảng khoái, chân tình. Phải biết rằng, Diệp Phàm là một kẻ bên ngoài trông cực kỳ thư sinh, thế nhưng tâm trí bên trong lại cực kỳ bền bỉ, hành động vô cùng quyết đoán. Tuy vậy, anh ấy lại là một người rất ôn hòa, trọng tình cảm, lúc bình thản thì lại vô cùng lãnh đạm, tâm tính tinh tế, biết lúc nào nên bộc lộ tài năng, chưa bao giờ gây sự nhưng lại càng không sợ phiền phức tìm tới cửa. Diệp Phàm kiến thức sâu rộng, độ ứng biến linh hoạt, là kiểu người sòng phẳng, tốt bụng đúng lúc nhưng không dễ bắt nạt, đối xử tốt với bạn bè và thẳng tay với lũ tiểu nhân, không biết nể nang ai hay vướng bận bất cứ điều gì. Không chỉ vậy, anh ấy lại càng không có một phút giây nào yếu đuối trước kẻ thù. Có thể nói, đây đúng là kiểu nhân vật tạo ra cho chúng ta một cảm giác cực kỳ thiện cảm và thoải mái. Còn về nữ chính trong phim, cũng giống như Thế giới hoàn mỹ, nam chính có 3 người vợ, đó chính là An Tử Y, Cơ Tử Nguyệt và Thần Khê. Theo như truyện gốc của tác giả, 3 người vợ của nam chính đều có một vẻ ngoài hết sức cuốn hút nhưng lại có phong cách cực kỳ khác nhau. Bởi vậy, đây chính là nét đẹp mang tới sự hài hòa và cực kỳ cân xứng tạo nên sự hứng thú cho người xem. Chớp mắt, chỉ với đoạn trailer ngắn được tung ra, thế nhưng với chất lượng hình ảnh và đồ họa vô cùng bắt mắt, Xà Thiên chính là một siêu phẩm cực kỳ hot và dự kiến sẽ là một bộ phim tạo ra sức công phá rất lớn trên màn ảnh nhỏ. Không chỉ vậy, ngoài nam chính cùng những diễn biến phim vô cùng hấp dẫn, nếu bạn nào thích hình tượng Cửu Long Di Quan thì đây chắc chắn là một bộ phim không thể bỏ qua. Hiện tại, ngày công chiếu vẫn chưa được nhà sản xuất tiết lộ, thế nhưng theo mình, rất có thể phim sẽ được công chiếu vào khoảng đầu năm 2023. Còn các bạn thì sao? Qua trailer của phim, các bạn đánh giá như thế nào về bộ phim này? Comment ý kiến của bạn ở phần bình luận nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.